Alo, xin chào các bạn. Alo, các bạn nghe thầy Quang nói không? Chào thầy. Chào các bạn. Chào thầy. Đủ chưa nhờ các bạn ơi? Thầy vừa, thầy vừa vào nhầm lớp kia. Có một lớp writing. Thầy vào nhầm. Thế nên thầy không thấy các bạn đâu. Hóa ra là thầy vào nhầm. Rồi, các bạn ơi, bật góc cam lên rồi xem nha. Ok. Thúy Vi Nguyễn ơi, chào các bạn nha. Rồi, hôm trước Recording in progress. Linh Đan này, Linh Chi này, Nguyễn Văn Quỳnh Chi này, Vivian này, Thúy Vi Nguyễn này, Lucida, Linh Giang, Cathy. Các bạn ơi, bật webcam lên để hỏi nhá. Trong lớp mình bạn nào mà chưa nộp bài tập hết bài tập mà các map thuyết trình, đánh số 0 cho thầy vào màn hình xem nào. Đánh số 0 để thầy xem. Rồi, thầy đã có danh sách thầy Sơn gửi cho thầy để điểm danh các bạn làm bài tập và chưa làm bài tập rồi. Nhưng thầy vẫn muốn xem các bạn tự xem nào, tự gửi cho thầy xem nào. Hình như là có 6 bạn chưa nộp bài tập ấy. Bài tập thuyết trình ấy. Thì Linh Đan chưa làm bài tập thì hai chị em cùng làm hay chưa? Dạ. Đó. Sao học ngay từ đầu bây giờ mới vào? Linh Chi? Dạ từ lúc đầu là ba con kêu chị có học thử, nếu con vô con coi chung, nếu con thấy được thì ba con đăng ký cho con học. Con học được không? Rồi. Chắc Con học có được không? Linh Chi? Con học thấy có khó quá không? dạ không, tại vì con có một cái chương trình tích hợp ở trên trường nên là mấy cái đó, mấy cái mà thầy cô dạy con cũng từng học qua rồi. Ok. Rồi. Thế bây giờ hôm nay thầy sẽ kiểm tra xem các bạn làm bài, ngoài cái bài thuyết trình này, vẽ mind map ra thì thầy kiểm tra xem các bạn làm bài tập chưa. Cái bài tập mà cái test ở đằng sau ở cuối bài ấy, thầy gửi cho các bạn ấy thì các bạn đã làm hết chưa? Dạ rồi. Nếu mà làm rồi thầy mới chữa nhá, còn chưa làm thì không chữa đâu, bởi vì thầy chữa xong ấy là các bạn sẽ mất cơ hội tư duy. Những ai chưa làm thì đánh số 2 này xem nào, đánh vào hộp thư chat đấy, chưa làm nhé. Nếu chưa làm đánh số 2 cho hộp thư chat thì xem nào. Bài tập ấy, bài tập test trong slide này gửi đấy. Linh Giang chưa làm này. Thầy ơi, thầy là bài test social study đã. No. Các cái bài trắc nghiệm ấy, cái bài trong slide bài tập ấy. Có đọc sao đâu. Đây thầy share lên màn hình cho các bạn xem nhé. Bài tập nó đây này. Đây này bài tập này. Đây là bài tập như này này. Bài tập đằng sau clip ấy thầy gửi đây. Thấy chưa? Cái bài tập này các bạn ai chưa làm đánh số 2 để xem nào. Và hai bạn chưa làm đúng không? Ngọc và Vivian và Ninh Giang, 3 bạn rồi, 4 bạn chưa làm. Các thi chưa làm. Nếu mà các bạn chưa làm thế này thì làm sao mà chữa được? Vivian con không thấy. Vivian không thấy hả? Ở trong slide thầy gửi đấy. Thế thì ok. Tôi hỏi các bạn nhé, cái nội dung bài học về phát ra cell này có khó không? Các bạn làm thấy có khó không? Dạ con thấy cũng bình thường, tại vì con học song song á thầy, là thầy dạy là trường con cũng có dạy. Khó. Khó là thế nào là khó? Mấy cái câu sau. Thế bây giờ chữa bài tập nhá. Các bạn chưa làm thì mà kệ nhá. Thầy vẫn chữa bài tập bình thường nhá. Được chưa? Thầy hỏi các bạn nhé, cái môn social study hôm trước test các bạn thấy thế nào? Làm được không? Dạ không được thầy. Khó lắm rồi. Khó quá. Nó dễ. Nó dễ mà. Em lại thấy cái đó dễ, mà sang tới science em lại thấy nó khó. Science thì nó khó hơn một chút đấy. Science khó hơn social study một chút. Cái social study test hôm trước mà bài kiểm tra hôm trước ấy là các bạn có điểm chưa?
Con có rồi thầy. Có những ai dưới 70% không? Bài kiểm tra ấy. Dạ có thầy. Nhiều hay không? Ai dưới 70% môn society test hôm trước đánh vào màn hình cho thầy xem nào. Mình riêng cho thầy nhé. Nhá. Không phải raise hand đâu, mà gửi vào chat ấy, gửi cho thầy để điểm thầy xem nào. Ôi rồi, các bạn điểm thấp nhờ. Môn society dễ mà nhỉ. Thế thì các con phải chịu khó làm bài tập đi, các bạn phải cố gắng lên nhá, phải cố gắng làm bài tập. Rồi, thế thì trước khi làm bài tập này nhé, thầy sẽ phân tích một video clip nhé, một bài giảng nữa để cho chúng ta hiểu kỹ về bài học trước khi chúng ta làm bài tập. Các bạn đồng ý không? Nếu không thầy sợ là rất khó để mà chữa được bài tập cho, đặc biệt là cho những bạn mà chưa hề xem qua cái đề bài giảng bài tập ấy. Ok, thầy xem màn hình nhé các bạn nhé. Smallest living units. Rồi, mời các bạn nhìn thấy màn hình không? Các bạn hãy tắt webcam đi nhé, tắt camera đi để chúng ta nhìn cho rõ hơn nhé. Tắt camera các bạn nhé. Các bạn tắt camera nhé. Rồi, các bạn nghe thấy không? Cells are the smallest living units of an organism. All cells have three things in common, no matter what type of cell they are. All cells have a cell membrane, which separates the inside of the cell from its environment, cytoplasm, which is a jelly-like fluid, and DNA, which is the cell's genetic material. There are two broad categories of cells. The first category is eukaryotic cells. They have organelles, which include the nucleus and other special parts. Eukaryotic cells are more advanced, complex cells, such as those found in plants and animals. The second category is prokaryotic cells. They don't have a nucleus or membrane-enclosed organelles. They do have genetic material, but it's not contained within a nucleus. Prokaryotic cells are always one-celled or unicellular organisms, such as bacteria. So, what are organelles? Organelle means little organ. Organelles are the specialized parts of a cell that have unique jobs to perform. Let's start with the nucleus, the control center of the cell. The nucleus contains DNA, or genetic material. DNA dictates what the cell is going to do and how it's going to do it. Chromatin is the tangled, spread-out form of DNA found inside the nuclear membrane. When a cell is ready to divide, DNA condenses into structures known as chromosomes. Okay, so what are those, everyone? Chromosomes. So what happens to chromosome when the cells going to divide? What happens to them when the cells are going to divide? What happens to the chromosomes when the cells are going to divide? Given Khánh, tell me what happened to the chromosomes when the cells are going to divide. Khánh ơi, Kevin ơi. Khánh ơi. Ok, Khánh không trả lời được. Phúc Nguyên ơi. Can you hear me, Phúc Nguyên? Okay, I will send the question to everyone. Các
Các bạn nghe câu hỏi thầy viết câu hỏi là nhé. What happens to the chromosomes when cells going to divide? Now, everyone, listen and try to find the answer and text to me. You don't remember? Just listen again. 1, 2, 3, go, everyone. Such as bacteria. So, what are organelles? Organelle means little organ. Organelles are the specialized parts of a cell that have unique jobs to perform. Let's start with the nucleus, the control center of the cell. The nucleus contains DNA, or genetic material. DNA dictates what the cell is going to do and how it's going to do it. Chromatin is the tangled, spread-out form of DNA found inside the nuclear membrane. When a cell is ready to divide, DNA condenses into structures known as chromosomes. Okay, now, okay, good. We got the answer from 2 people. All of them are good, are very good. One of them are very good. Bạn Nguyễn Tuệ Anh good. Kevin Khánh. No, Khánh. Not the right answer, Khánh. Okay, everyone, listen again. Nucleus, the control center of the cell. The nucleus contains DNA, or genetic material. DNA dictates what the cell is going to do and how it's going to do it. Chromatin is the tangled, spread-out form of DNA found inside the nuclear membrane. When a cell is ready to divide, DNA condenses into structures known as chromosomes. Okay. What happened to chromosomes when the cells are ready to divide? Good, Vivian, good answer. Kevin Khánh, tell me the answer again. Các bạn khác ơi. Is the tangled, spread-out form of DNA found. Sorry, I will let you listen again. But this detail, listen again. Material. DNA dictates what the cell is going to do and how it's going to do it. Chromatin is the tangled, spread-out form of DNA found inside the nuclear membrane. Okay. Okay, send me the answer, please. Difference between chromatin and chromosome. Một câu hỏi, có một câu trả lời rất ấy. Có một câu trả lời rất là ngắn gọn và thông minh. Wow, Phạm Nguyễn Tuệ Anh, you are nearly right. The answer is nearly right. You need to think more, a little bit more. You're nearly, so close. Kevin Khánh, you are very close. Think a little bit more, a little bit more. Bạn Nguyễn Tuệ Anh, you're very, very, very close. Very close, but not right. Just very close to the right answer. Think a little bit more. They look like this. So they are shorter. They are not long anymore. They're shorter, right?
So this is the way that the genes on the chromosomes, DNA, and genes on the chromosomes are better protected when the chromosomes move from mother cell to daughter cells. So in the process of cell division, the chromosomes or DNA must move quite a lot. So just imagine what happens if the chromosomes are long, so long like chromatin. The DNA and genes on the chromosomes are exposed to the change, right? Are easier to be exposed to the change and mutation. The changes are easier to happen. So because the cells, the DNA, they don't like to have changed, separate apart, to equally make the same chromosome or the same gene set in daughter cells. Understand, everyone? Okay. Yes. Okay, thank you. And what happens if the chromosomes are too long, not easier to move, right? So they must condense to make themselves shorter, easier to move, right? No friction, right? That's like before it turns to chromosomes, like it gets thicker when it turns to chromosomes and like stronger but like shorter. Yes, they must be shorter, right? Simple, shorter and simple to be, move, to be able to move, to be able to protect themselves better, protect their DNA, their genes better. Yeah. Teacher, I have a question. Yep. Please. If it was like that, then a pregnant woman will have to share a half of their DNA for their children. Yeah. Right. Your mother and your father, each of them give you a half of their chromosome, of their genes, right? In their egg, in her egg, or in his sperm, right? So each egg or each sperm contains only a half of chromosome, and two halves make one, right? One set in yourself, half from your mother and half from your father. And the chromosomes moved a lot in the process of making egg or sperm. They have to move in the cells. Okay? And imagine if the chromosomes were too long, they couldn't move, or they could move, but there were too much friction, too much force against them, right? Or their genes, their DNA are exposed to many factors, so that the DNA is not well protected. So the egg must conserve the DNA from your mother, and the sperm also must conserve the genes from your father. And sperm and egg carries half of genes from mother, half of the genes from father to make one you and one me. Understand? Teacher, but how about another half of DNA? The other half of DNA, they go to different egg, or they go to different sperms, but only one egg and one sperm are randomly chosen to make you or me. No, I mean that if our parents give us a half of their DNA, so how about where's the another half? Like they have another half of in their body. Yes. The other half they give us to us. Right. So in the pool of eggs or in the pool of sperms, half
the number 50%. No, 50% of the egg carries one half, and the other 50% of egg carry the other half of chromosome. So they are eggs, but their nucleus carry different set of chromosome, different half. Similarly in sperms also. So there are mainly 50% of chromosome of sperms carry one set, and 50% carry another half. Understand? And if one chromosome is chosen, if one sperm is chosen to fertilize with one chosen egg, so the half of chromosome from mother and the other half of chromosome from father will mix together, and the zygote, the mixed cells will carry two sets of chromosome, and all the other sperms, all the other eggs will be removed, will be die. They are wasted. Understand? They are no use. Just so the DNA will grow again. Yeah, because DNA can multiply, can replicate. Okay. Understand? Yeah. Yeah. Okay. Do you have any question? No. No. So when you in your body every day, your cells die a lot, and your cell dies, your DNA also die. But don't forget, your DNA can replicate. DNA can duplicate. They can make themselves. They can make more copies. They can clone. Okay. Let's go. The nucleus also contains a nucleolus, which is a structure where ribosomes are made. After ribosomes leave the nucleus, they will have the important job of synthesizing or making proteins. Outside the nucleus, the ribosomes and the rest of the organelles float around in cytoplasm, which is the jelly-like substance. Ribosomes may wander freely within the cytoplasm or attach to the endoplasmic reticulum, sometimes abbreviated as ER. There are two types of ER. Rough ER has ribosomes attached to it, and smooth ER doesn't have ribosomes attached to it. The endoplasmic reticulum is a membrane-enclosed passageway for transporting materials, such as the proteins synthesized by ribosomes. Proteins and other materials emerge from the endoplasmic reticulum in small vesicles, where the Golgi apparatus, sometimes called the Golgi body, receives them. As proteins move through the Golgi body, they're customized into forms that the cell can use. The Golgi body does this by folding the proteins into usable shapes, or adding other materials onto them, such as lipids or carbohydrates. Vacuoles are sac-like structures that store different materials. Here, in this plant cell, the central vacuole stores water. Going back to the animal cell, you will see an organelle called a lysosome. Lysosomes are the garbage collectors that take in damaged or worn-out cell parts. They are filled with enzymes that break down this cellular debris. The mitochondrion is an organelle that is the powerhouse for both animal and plant cells. During a process called cellular respiration, the mitochondria make ATP molecules that provide the energy for all of the cell's activities. Cells that need more energy have more mitochondria.
Meanwhile, the cell maintains its shape through a cytoskeleton. The cytoskeleton includes the thread-like microfilaments, which are made of protein, and microtubules, which are thin, hollow tubes. Some organisms, such as plants, that are photoautotrophic, meaning they capture sunlight for energy, have cells with an organelle called a chloroplast. The chloroplast is where photosynthesis happens. It's green because it has a green pigment called chlorophyll. Plant cells also have a cell wall outside of their cell membranes that shape, support, and protect the plant cell. Animal cells never have a cell wall. There are many other unique structures that only some cells have. Here are just a few. In humans, for example, the respiratory tract is lined with cells that have cilia. These are microscopic hair-like projections that can move in waves. This feature helps trap inhaled particles in the air and expels them when you cough. Another unique feature in some cells is flagella. Some bacteria have flagella. A flagellum is like a little tail that can help a cell move or propel itself. The only human cell that has a flagellum is a sperm cell. In summary, remember, eukaryotic cells are plant and animal cells with a nucleus and membrane-enclosed organelles, while prokaryotic cells are unicellular organisms without these things. All cells have a cell membrane, cytoplasm, and genetic material. And even though only plant cells have chloroplasts, both plant and animal cells have mitochondria. Yeah, các bạn ơi, bật camera lên. Ai nói chứ hỏi nhiều thế này. Ok, bật camera nhé, chúng ta sẽ bài tập nhé. Kể cả những bạn nào mà chưa làm bài tập thì đến đây nó đã hiểu rồi đúng không? Đã hiểu toàn bài rồi, chúng ta làm bài tập nhé. Dễ hiểu mà đúng không? Rồi, câu đầu tiên. Ôi, sao nhỉ? Let's do Nancy. Are you ready? Robin, mute. Sao nhỉ? Alo, các bạn ơi, các bạn vẫn ở đấy chứ đúng không? Alo. Dạ đây ạ. Cô không hiểu sao máy của thầy và thầy Sơn đều bị hack, đều bị
đều bị tắt, không hiểu sao. Các bạn bị tắt máy không? Không ạ. Các bạn có bị tắt máy không? Dạ không ạ. Recording in progress. Máy của thầy và thầy Sơn đều đồng loạt bị tắt. Thế mới lạ. Các bạn không sao đúng không ạ? Rồi. Mời các bạn nhìn màn hình, chúng ta sẽ bài tập nhá. Đợi chút tôi mới cửa để ổn. Rồi các bạn ơi. Nào, nhìn đây, câu hỏi 1. Thầy mời bạn Hạ Phương, Đào Trần Hạ Phương đọc câu hỏi cho thầy xem nào. Bạn khác tập trung vào đây, gửi cho thầy đáp án nhá. Hạ Phương ơi. Thưa thầy con đọc. Woman disease affects Rhizome. Trong vừa xong các bạn nghe trong clip người ta đọc là gì ạ? Lysosome đúng không? Lysosome, thì đây là lysosomal. Lysosomal function and result in the accumulation of lipids. Accumulation of lipids in the liver, spleen, intestine, adrenal glands, and lymph nodes. Okay. Which of the following best explains why excess lipids accumulate in individuals with woman disease? Nào, các bạn suy nghĩ đi. Viết đáp án cho thầy vào chat box nhá. Chat box answer please. Send me your answer. And explain why. Phạm Nguyễn Tuệ Anh nhá. The particles that the cell don't need it. Right. And What else? It digests it by its enzyme. Okay, what else? How about the lipids? It breaks down the lipids. Very good. The lysosome can produce enzyme. Enzyme means the catalyst to break down lipids. Okay? Lipids is the fat. When you eat meat, when you eat fat, so the fat enters your cell, and the cells have lysosome. Inside the lysosome, there is enzyme that is produced to break down lipids. Okay, so when the lysosome doesn't work, what happens to the lipids? The lipids cannot be broken down, and thus is a disease. Nào các bạn đi trả lời thầy đi. Thầy đã hướng dẫn hết rồi nhá. Thầy chỉ thấy mỗi Nguyễn Tuệ Anh là trả lời đúng và giải thích đúng thôi. Ok, bạn Nguyễn Hồ Phương đã bắt đầu trả lời, Nguyễn Hồ Phương Linh trả lời được rồi đấy. A vì sao A? Đây, A là gì? The lysosomes contain an insufficient amount of lipid digesting enzymes. Ok. Con chọn A nhưng mà con trả lời con explain chưa đủ. Đúng chưa? Thầy thấy có 2 bạn explain được. Một là bạn Tuệ Anh, 2 là bạn một bạn nữa là bạn Nguyễn Hồ Phước Linh. Nguyễn Hồ Phước Linh nói là gì? Because the lysosomes filled with enzymes that break down the cellular debris. Thực ra thiếu chỗ lipids nhé, break down lipids. Còn Tuệ Anh trả lời câu rất là đầy đủ. Đúng nào? Tuệ Anh trả lời rất là đủ luôn. Tuệ Anh nói là này, A, because when the lysosomes cannot function, the lipids build up in the liver means that the lysosomes didn't produce enough lipid enzymes to break down lipids. Được chưa? Trong clip chúng ta nghe rồi, người ta nói là cái chức năng của lysosome là break down lipids.
Ok chưa? Nhá. Đáp án là A, các bạn ghi chép vào đi. Được chưa? Xem lại cả 3 clip để thấy rằng cái chức năng của lysosome là cái gì. Đúng chưa? Aside from producing enzyme to digest lipids, lysosomes can also break down the debris, the old cells. The lysosomes contain enzymes that can help to clean up the cells, the debris. Debris means the garbage. Rồi nha, các bạn ok chưa? Có ai hỏi gì câu này không? Các bạn ơi, có ai hỏi gì câu này không? Nó chỉ trong clip, xem clip, ghi chép đầy đủ, vẽ bài map, thuyết trình là sẽ nhớ. Một lần chưa nhớ, một lần chưa hiểu, 5 lần vào. Các anh học trường chuyên mà còn nhiều thời gian để làm, thì các bạn khác học trường song ngữ, trường quốc tế, trường dân lập hoặc là trường không chuyên thì chắc chắn có nhiều thời gian hơn. Các bạn phải tranh thủ thời gian và xem ít nhất 4-5 lần như bạn tụi anh nói đấy. Bạn phải xem 4-5 lần mới hiểu được đấy. Được chưa? Như thầy phải xem 2-3 lần thầy mới hiểu được nhá. Các bạn hiểu không nào? Ai đã nghe thầy nói rồi thì đánh số 100 để được xem nào. Đánh số 100 vào màn hình chat là ok, nghe thầy rồi đúng không? Là chúng ta phải xem clip nhiều lần, ghi chép take note. Hiểu nào? Ghi chép take note, vẽ mind map. Lucy đã đánh 999. Ok, đánh số 100 rất nhiều đúng không? Cathy, Robin đánh số 100 rất nhiều rồi đúng không? Vậy làm theo lời thầy nhá. Hạn chế chơi game, hạn chế điện tử, hạn chế xem phim Hàn Quốc, mà hãy xem phim về cell parts. Ok, ghi chép take note. Chưa? Cái gì tụi anh làm được thì chúng ta làm được. Okay, let's move to the second question. We have to finish all the questions today. And next week we will learn the new lessons. More difficult lessons next week. Các bạn sẽ học từ dễ, bắt đầu là dễ, cell theory dễ, sau đó cell parts hơi khó, và buổi sau chúng ta học sẽ cái rất là khó, đó cell division nha. Dần dần sẽ khó hơn đấy các bạn ạ, phải cố lên. Ok, đây mời bạn Cathy đọc câu hỏi, các bạn hát ghi câu trả lời cho thầy nha. Cathy. Yeah. Câu hỏi. A lack of water can cause plant cells to become flaccid. This gives the plant a wilted appearance as shown in the figure below. Which of the following cell structure is mostly responsible for plant wilt appearance? Okay, thank you. Wilted appearance. Here, wilt appearance. Which of the following cell structures or organelles, right, is most likely responsible for the plant's wilted appearance? Các bạn trả lời đi. Và nhớ explain why nhá. Phạm Nguyễn Tiểu Anh đã có câu trả lời và đúng đấy. Rồi, xem 5-6 lần clip là hiểu ngay đúng không con? Ok, Ninh Giang, good. Ninh Giang has given me the reasoning. Good. Các bạn khác thì sao? Lộc, Đức Phúc, Linh Đan, Linh Chi, Kim Văn Khánh, Lucy Đặng, Cathy, Phúc Nguyên, Bảo Duy ơi, hôm nay con buồn ngủ sao nhỉ? Ngọc nữa, Vivian, Anna, Phúc Khánh, good answer, good reasoning, very good. Ngọc sai rồi. Ngọc ơi, Anna, very good Anna, excellent. Ngọc ơi, Ngọc, nghĩ lại chưa Ngọc ơi? Kevin, good.
Các bạn khác nữa nhá. Ngọc xem lại đi. Các bạn khác. Robin, Bảo Duy, Vivian, Linh Chi, Linh Đan, Lộc, Lucy Đặng, Phúc Nguyên, gửi hết chưa? Các bài này mà không làm được nhá, cái bài test môn sàng thì các bạn sẽ không thể làm nổi đâu. Được chưa? Cố lên các bạn ơi. Trong video clip người ta nói gì về người ta nói gì về mitochondria, người ta nói gì về Rhizomes, nói gì về Nucleus, nói gì về central Vacuole. Và trong 4 cái này thì cái nào liên quan đến cái vấn đề wilted appearance. Wow. Nguyễn Hồ Phước Linh, good, excellent. Robin still wrong. Robin ơi, trong bài học nhớ lại bài học đi. Ngọc Tuệ Minh ơi, xem lại đi. Nucleus thì liên quan đến việc wilted appearance. Wilted appearance means the plant lost water. Lost water. Cái gì liên quan đến water storage? What organelles function as a water storage in the cell? Được chưa? Linh Đàn ok. Linh Chi sao? Linh Chi ơi. Các thi explain why. Còn nhiều bạn chưa trả lời này lắm. Robin sai rồi, con chọn lại đi. Robin ơi. Trần Ngọc Tuệ Minh ơi, chọn lại đáp án đi. Lộc ơi. Lộc. Phúc. Đức Phúc ơi, bật hết camera này ra nào. Tuệ, Nguyễn Ngọc, Trần Ngọc Tuệ Minh ơi, vẫn sai. Cathy explain why. Lucy Đặng, have you sent me the answer? Lucy Đặng, have you? No, because I couldn't hear you. So you can hear my sister was right next to me singing. Singing? So why did you watch the clip at home before the class? I did. I only did once. One clip or once for all? Like each, I watched each video one time, like one time. And now you cannot remember? Because I didn't have time to really watch it again because I have to study for like my test. What test is it? My school test at school. You have to find your time to study, to watch the clip more and more over and over again. Otherwise, you cannot do the homework. And maybe next week we will have a test, test. Okay, tomorrow I will study it. Okay, good. Thank you. Ruben still wrong. Ruben, what is the function of mitochondria? What do mitochondria do, Ruben? Ruben, can you hear me? Yes. What do mitochondria do? What do the function? What is the function of mitochondria? What do they do? What do they do? Mitochondria? They are eukaryotic. Mitochondria are
power plants in the cell. That means they can produce ATP, energy for the plants to use, right? That is mitochondria. And what is the function of rhizosomes? Ribosome is material such as DNA and RNA. No, rhizosomes produce proteins. Understand? Rhizosome can help to produce proteins. So what is the function of nucleus? It's the central of cells. Yes, the control center of the cell. It stores DNA, right? And what is the function of central vacuole? Central vacuole. Is found inside the nucleus and control the DNA? Vacuole. Nothing related to DNA in vacuole. Now, what is the function of vacuole? Kevin Fang, can you help me? Học ơi. Không nghe thấy. Ok, thầy kiểm tra các bạn này. Rồi. Bây giờ thì tất cả các bạn người thầy gần đúng hết rồi nha. Okay, the right answer is D. Okay, D. Bởi vì trong clip người ta nói rõ rồi, đúng không? Central vacuole stores water and color pigments, đúng không? Và cái việc mà cái cây này nó bị wilted appearance, wilted tức là bị héo úa này, đúng không? Rủ xuống thế này là do nó mất nước, đúng không? Và câu hỏi là which of the following cell structures is most likely responsible for the plant's wilt appearance? The central vacuole, because it stores water. Được chưa? Ok, câu tiếp theo các bạn ơi. Nào. Câu tiếp theo nào. Mời bạn Nhật Phi nào. Nhật Phi đọc câu hỏi như thế nào? Nhật Phi ơi. Eukaryotic cells contain an intricate endomembrane system. Okay. Now, the Golgi complex modifies and packages proteins that are produced in the rough ER. Được chưa? Trong clip rồi, các bạn nhớ rồi đúng không? Rough ER, why do you call it rough? Because many ribosomes that are produced in nucleolus, then ribosomes get outside of the nucleus. In the cytoplasm, there is endoreticulum. The rough endoreticulum will contain ribosomes on it. Understand? And ribosomes can produce proteins. What happens after proteins is produced? Proteins will be packed, and modified in the Golgi complex. Understand? Cho các bạn nhớ không? Nhớ, đáp án là C. Ở trên nào? Trong cái clip vừa xem ấy là rough ER, đúng không? Rough ER is a place where proteins are produced with the help of ribosomes on the rough ER. After protein have been produced, they will be sent to Golgi complex in vesicle, and then they are modified and packaged. Understand? Yeah. Có ai hỏi câu này không? Đáp án này có ai hỏi không? Rồi. Tiếp theo nhá. Câu tiếp theo nào. Câu này thầy mời bạn Lộc đọc câu hỏi nào Lộc ơi.
Lộc ơi. Trầm lặng thế nhỉ Lộc ơi. Không trả lời. Lộc ơi. Thầy bảo bạn ấy nhắn qua chat ạ. Lộc không bật cam cơ mà không trả lời cơ. Thầy Sơn gọi cho bố mẹ xem bạn có học không hay bạn đi đâu nhỉ? Bật cam ở đây này. Bật máy tính ở đây không học này. Gọi không trả lời. Các bạn thấy môn science nó có hơn một chút đúng không? Nó khó hơn một chút so với môn social study đúng không? Vậy thì muốn thế chúng ta phải xem video clip để chúng ta hiểu, đúng không nào? Giống như tụi anh đấy, phải xem clip 5-6 lần mới hiểu được. Thấy chưa nào? Nếu các bạn không xem clip thì các bạn không thể hiểu và không thể làm bài được đâu nhá. Ok, Lucy Đặng ơi. Lucy Đặng. Dạ, sao thầy ạ? Các đọc câu hỏi thế nào? Các bạn khác trả lời cho thầy đi. Lucy Đặng đọc câu hỏi đi. Chloroplast is an organelle that present in plant cells only, not in animal cells. Được chưa? Rồi chúng ta tiếp câu nhé. Nào mời các bạn. Rồi các bạn ơi, tất cả chúng ta làm câu này nhé. Trong 1 phút nữa ghi đáp án cho thầy. Okay, let me answer please. A cytologist uses a microscope to compare a human hepatocyte and a human epithelial cell. She observes that the smooth endoplasmic reticulum of the hepatocyte is larger and contains more folds than the smooth ER of the epithelial cell. Thấy chưa? Gọi thấy chưa? Observe what? Smooth ER of hepatocyte is larger and contains more folds than that of epithelial cell. Epithelial means the skin cell. Skin cell. Đúng không? Ok. Bạn chọn đáp án chưa? Rất nhiều, mỗi người một câu hỏi, mỗi người chọn một đáp án khác nhau. Nhớ chưa? The function của nó là gì? Trần ơi, Trần Nguyễn Gia Linh ơi, Trần Nguyễn Gia Linh. Dạ. Cái smooth endoplasmic reticulum này không liên quan gì nhá với cái việc là protein transport, mà nó liên quan đến cái gì này? Protein transport là Golgi body, đúng không? Golgi body or Golgi apparatus or Golgi, chứ không liên quan gì đến cái smooth ER. Các bạn hiểu không? Smooth ER liên quan đến cái gì? Ok, nào chúng ta xem đáp án nhé. The right answer is A. Được chưa? Right answer is A. Vì sao thế?
Khoa lớp B, C and D. Rough ER thì nó liên quan đến protein, và smooth ER nó synthesize lipids. Okay, rough ER synthesize proteins because of the function of ribosomes to produce proteins, and ribosomes are located on rough ER, right? And smooth ER doesn't produce proteins, but it produces lipids. Trong bài giảng đúng không? Có hiểu chưa? Và câu hỏi nó là gì đây? Câu hỏi là đây. Đáp án cái observation là she observed. Đúng không? Ok. Tôi hỏi các bạn này. Nếu như mà về nhà mà các bạn không xem video clip tối thiểu 3-4 lần một video clip thì các bạn sẽ không thể hiểu được bài và không thể làm bài tập. Trong trường hợp đấy thì các bạn giải quyết thế nào? Thế các bạn nói rằng là có nhiều bài tập ở trường, đúng không? Nhưng thầy thấy như bạn anh bạn ấy có nhiều bài tập mà sao bạn vẫn xem được mà chúng ta không xem được? Vì sao chúng ta không xem được? Các bạn Gia Linh như là Trần Nguyễn Gia Linh trả lời cho thầy nào. Dạ. Bây giờ mà thầy bảo các con không xem được clip ít nhất 3-4 lần một clip thì các con không thể trả lời câu hỏi được. Thế giải pháp của con là gì? Nếu mà không xem được cái video 3-4 lần thì không có biết giải pháp nào ngoài xem video không? Tìm hiểu về cái video đó rồi. Nếu không xem clip thì chúng ta không thể hiểu bài học được. Các bạn hiểu không? Nếu các bạn hiểu rồi nhé, đánh cho thầy số 1 tỷ và để chắc chắn các bạn về nhà xem lại 3 clip thầy đã gửi, tối thiểu mỗi clip xem 3 lần cho thầy. Xem, vẽ lại, mind map, take note lại đầy đủ. Yes. Nhá. Cam kết nhá. Các bạn cam kết được không? Dạ. Rồi, xem ít TV đi này, chơi game ít thôi này. Bài tập ở trường thì đương nhiên ai cũng có, khó, đúng không? Các bạn thấy kiến thức học này có hay không? Được thì các bạn thấy rất là tuyệt vời nhá. Cho nên phải chịu khó học, chịu khó xem. Và chưa? Thầy mong là các bạn sẽ xem lại clip và làm bài tập. Tất cả những bài tập hôm nay là các bạn viết vào Google Classroom, kể cả những bài đã làm rồi, chọn là đáp án và explain why nhá. Đặc biệt là 3 câu cuối để tuần sau thầy sẽ kiểm tra bài tập, sau đó chúng ta học bài mới. Được chưa? Bài mới sẽ khó hơn một chút, dần dần thì khó dần lên. Rồi thầy chúc các bạn ngủ ngon nhé, cố gắng làm bài tập cho thầy nghe chưa nhé. Bài tập cố gắng. Bye bye các bạn. Thầy à.